Sự kiện Genesis sau của Digipass đang cháy hàng khi rất nhiều người chơi sẵn sàng đầu tư để nhận về cho mình hàng loạt ưu đãi và phần thưởng hấp dẫn. Và một trong những điều khiến đợt sale này cực hot đến từ những phần thưởng trong hệ thống Daily Reward. Và nếu muốn tìm hiểu thêm những thông tin liên quan đến sự kiện này, hãy nhấn vào link trong phần comment để biết thêm chi tiết nhé! Mơ là một hiện tượng tâm lý sẽ vô thức xảy ra khi bạn chìm vào giấc ngủ. Giấc mơ có thể có ý nghĩa hoặc không, nhưng phần lớn những việc mà bạn gặp trong mơ sẽ liên quan đến những gì đã xảy ra ngoài đời thật. Sẽ thật tuyệt nếu ta có một giấc mơ đẹp và tỉnh dậy vào sáng hôm sau. Tuy nhiên, mọi thứ sẽ rất tệ nếu giấc mơ mà ta trải qua vào buổi đêm là một cơn ác mộng. Đặc biệt khi nó lặp đi lặp lại nhiều lần, khiến bạn mất ngủ, thậm chí là phải dùng đến những liệu pháp tâm thần. Và nhân vật chính của Tied Up, một tựa game đến từ xứ sở kim chi, cũng đang trải qua những cơn ác mộng như vậy. Tuy thời lượng chơi khá ngắn, nhưng tựa game RPG này lại mang đến một nỗi sợ đen tối và dị dạng. Trong trò chơi, ta sẽ nhập vai vào nhân vật chính và tìm cách thoát khỏi cơn ác mộng bằng cách thu thập những viên ngọc trai nằm rải rác trên đường. Liệu điều gì đang chờ đợi cô bé ở phía trước? Anh em hãy cùng Mọt tìm hiểu nào. Xin lưu ý là cốt truyện trong game không được miêu tả trực tiếp trong quá trình chơi, thế nên để anh em có một cái nhìn toàn cảnh nhất về những gì diễn ra trong Tied Up, Mọt sẽ tóm tắt toàn bộ cốt truyện trước rồi mới bắt đầu giải thích ý nghĩa phía sau nha. Còn bây giờ chúng ta bắt đầu thôi. Thế giới kỳ lạ. Lưu ý, vì nhân vật chính không có tên nên Mọt sẽ tạm gọi cô bé là Seto để anh em dễ theo dõi ha. Câu chuyện mở đầu bằng cảnh Seto lang thang trong một thế giới kỳ lạ. Xung quanh tối đen như mực. Thứ duy nhất cô bé nhìn thấy là những bóng đèn đường nằm trơ trọi giữa không gian tĩnh lặng. Cuối con đường, Seto bắt gặp một cô gái đeo kính đang ngồi trên một băng ghế. Lời nói cuối cùng mà Seto nghe được là "Đã lâu rồi nhỉ?" Và cuộc hành trình của Seto chính thức bắt đầu. Seto tỉnh dậy và thấy mình đang bị lạc trong rừng. Thi thoảng, ta sẽ thấy một vài bóng người không rõ mặt đi lướt qua cô bé. Trong quá trình tìm cách rời khỏi khu rừng, Seto sẽ nhặt được những viên ngọc trai và tiền xu. Không rõ tại sao, nhưng Seto nghĩ mình phải giữ những thứ này lại. Theo chân những bóng người bí ẩn, Seto đến được một tháp đồng hồ nằm sâu trong rừng. Một con quái vật trông giống một con nhện đang chờ sẵn ở đó. Con nhện nói với Seto rằng những bóng người cô nhìn thấy cũng là những người bị lạc giống hệt cô. Nếu muốn thoát ra khỏi đây, Seto phải thu thập càng nhiều ngọc trai càng tốt. Nghe lời con nhện, Seto tiếp tục đi vào rừng để tìm thêm những viên ngọc trai thất lạc. Tình cờ, cô thấy tấm bảng chỉ đường đến một nhà máy. Tấm bảng bên ngoài nhà máy cho Seto biết rằng nơi này đã bị bỏ hoang từ sau sự cố ngày 31 tháng 3. Sau khi đánh liều đi vào bên trong, Seto nhận ra chỗ này giống một nhà tù để giam giữ người ta hơn nơi sản xuất. Có một chiếc tủ sắt gợi lại cho cô bé những ký ức không thoải mái, và Seto gặp được một sinh vật kỳ lạ đằng sau song sắt của nhà máy. Sinh vật đó nhờ Seto thả mình ra và gợi ý cô hãy mang nó theo vì nó có việc muốn làm. Sinh vật hình cầu bao bọc cơ thể là những bó cơ đỏ hỏn. Nó không có ngũ quan rõ ràng mà chỉ xuất hiện một cái miệng để giao tiếp với Seto, nên cô gọi nó là miệng. Miệng nói rằng mình đã bỏ chạy khỏi mắt và bây giờ nó muốn quay lại để làm hòa. Bởi vì từ sau khi tách ra, nó không còn cử động được nữa. Vậy nên nó hy vọng Seto có thể giúp tìm lại người bạn mắt của mình. Trong quá trình lang thang trong nhà máy, Seto phải đối mặt với rất nhiều cạm bẫy và chạm mặt những người kỳ lạ. Họ bị trói tay lại như bệnh nhân tâm thần. Trên cơ thể thì đầy vết thương. Miệng nói với Seto rằng những người này là những kẻ thua cuộc. Họ mất đi mục đích và lẽ sống, cuối cùng chỉ tồn tại vất vưởng qua ngày. Những kẻ này không gây hại nên Seto không cần sợ. Tuy nhiên, nó lại cảnh báo cô về những gã cai ngục. Miệng nói nó không biết những gã đó là thứ gì hay đến từ đâu, nhưng việc duy nhất chúng sẽ làm đó là ăn thịt cô nếu chúng biết đến sự tồn tại của Seto. Khi nghe Seto nói cô muốn thoát khỏi nơi này, Miệng bảo rằng sẽ giúp cô thoát khỏi nơi này một khi nó gặp được mắt. Sau đó cả hai đặt chân đến phòng phẫu thuật. Trên bức tượng dán đầy thư của các tù nhân. Theo nội dung trong thư thì các tù nhân rất hạnh phúc khi ở nơi này. Trên chiếc giường là 2 tù nhân đang nằm, một trong số đó đã bị mổ bụng. Seto tìm thấy một chiếc chìa khóa trong bụng anh ta và dùng nó để mở cánh cửa khác
dẫn đến nơi Mark đang ở. Sau một lúc loanh quanh bên trong nhà máy, Seto cuối cùng cũng mang miệng về gặp Mark. Miệng nói rằng nó đã nhớ ra lý do tại sao mình bỏ đi và rất xin lỗi vì đã không nghe lời Mark. Sau cuộc hội ngộ đó, Seto sẽ phải đối mặt với gã cai ngục và hạ gục hắn bằng cách khởi động những cái bẫy trên sàn nhà. Khi tên cai ngục bị đánh bại, mọi thứ trở về bình thường. Seto tỉnh dậy và bước ra khỏi nhà máy bỏ hoang đáng sợ. Ra khỏi nhà máy, Seto đi theo lối mòn đến một nơi trông như bãi rác của thành phố và gặp lại cô gái đeo kính lúc đầu game. Cô ta tự nhận mình là chị gái của Seto và bảo rằng nếu không biết phải làm gì thì hãy đi hỏi gia đình yêu quý của cô. Con đường bên phải sẽ đưa Seto đi gặp người mẹ yêu thương cô vô bờ bến, và con đường bên trái sẽ dẫn cô đến gặp người bố vô cùng quan tâm và chăm sóc cho cô. Ban đầu Seto lựa chọn đi con đường bên trái, tuy nhiên nó lại dẫn cô đến một bến tàu. Con tàu cũ kỹ bảo rằng cô phải có vé thì mới sang bờ bên kia được. Không còn cách nào khác, Seto chỉ còn cách đi về con đường phía bên phải. Trên con đường này, Seto sẽ chạm mặt một cái đầu heo khổng lồ gớm ghiếc. Cái đầu bảo nếu cô đưa nó tiền, nó sẽ cho cô thứ mà cô muốn. Sau khi trao đổi với đầu heo, Seto nhận được một viên thuốc ngủ, còn nó thì vẫn cứ lải nhải rằng viên thuốc ngủ đó chỉ tội lãng phí tiền bạc và không ngừng vòi tiền Seto. Không muốn lãng phí thêm thời gian, Seto rời khỏi đó và đến chỗ chị gái mình. Chị của cô bé đang ngồi trên ghế, cạnh những bức tranh cả hai đã vẽ khi còn nhỏ. Chị gái nói với Seto rằng đó là những hồi ức thật đẹp và cô xuất hiện ở đây là để ngăn cản không cho Seto bị chìm đắm vào bóng tối. Khi Seto nói cô không thể tìm thấy đường về nhà, chị của cô bé đã bảo nhà của họ nằm gần những cái cây và Seto nên thử ngủ một chút xem sao. Biết đâu khi tỉnh dậy cô bé có thể sẽ trở về. Nghe lời chị, Seto uống viên thuốc ngủ vừa lấy được ở chỗ cái đầu heo và thiếp đi bên cạnh rừng cây. Quả nhiên, khi tỉnh dậy, cô bé thấy mình đã quay về nhà. Seto đi xuống tầng hầm của căn nhà, nơi cô bé và chị gái từng bị mẹ đánh đập. Tại đây, cô chị chạm mặt chị gái của mình. Ban đầu người chị hỏi Seto tại sao lại xuất hiện ở chỗ này. Dịu dàng bảo với cô bé rằng cô phải đi thôi. Nhưng ngay sau đó, người chị đột nhiên biến thành một con quái vật đen đúa xấu xí. Nó cào lên rằng tại sao Seto lại mở chiếc hộp lấy đi cái vòng cổ quý giá của nó. Con quái vật chất vấn Seto và nguyền rủa rằng tại sao cô bé vẫn còn sống bằng những lời cay nghiệt. Và rồi nó đuổi theo Seto làm cô bé sợ hãi bỏ chạy khỏi căn hầm. Sau khi thoát khỏi căn hầm, Seto lại bắt đầu đi quanh nhà để tìm manh mối thoát khỏi nơi này. Cô đi vào một căn phòng treo đầy những sợi dây thòng lọng và cuối cùng dừng chân trong căn phòng đầy mùi nước hoa oải hương của mẹ. Tại đây, Seto tìm thấy một phần của chiếc chìa khóa và cặp nhẫn cưới cũ từ cuộc hôn nhân trước của mẹ mình. Vừa ra khỏi căn phòng, Seto nhìn thấy bóng ma người chị gái trong tư thế treo cổ đang đuổi theo cô. Trong lúc Seto bỏ chạy, hồn ma đó liên tục thì thầm vào tai cô những lời làm người ta rợn tóc gáy. Nó bảo rằng Seto không thể đi đâu khác ngoài nơi này. Vì lợi ích của cô sẽ không thể nào bỏ người phụ nữ điên loạn đấy một mình. Vậy nên cô phải ở lại đây mãi mãi. Seto chợt giật mình tỉnh giấc và nhận ra cô đang nằm ngủ cạnh chị gái mình. Cô chị bảo rằng Seto đã khóc trong lúc ngủ và một nửa của chiếc chìa khóa trong tay Seto đang ở chỗ bố cô. Chỉ khi tìm lại đủ 2 mảnh của chiếc chìa khóa, Seto mới có thể đi đến nơi cô bé muốn đến. Sau khi tạm biệt chị, Seto đến chỗ đầu heo và đưa nó toàn bộ số tiền mà cô bé có. Lúc này, đầu heo sẽ cho cô bé một cái tay nắm cửa, thứ mà có lẽ sẽ giúp cô bé mở một vài cánh cửa khác. Trên đường đi, Seto sẽ tìm thấy tấm ảnh bị xé của chị mình ở dưới cống. Nếu ghép lại và đưa cho người chị, Seto sẽ nhận được vé tàu giúp cô sang bờ bên kia để gặp bố mình. Bờ bên kia trông khá giống một ngôi trường đã bị bỏ hoang. Khi vào trong, Seto gặp một cô gái có phần đầu giống như một con gấu, bảo cô sẽ chẳng tìm được gì ở nơi này đâu. Càng đi sâu vào ngôi trường, Seto sẽ gặp càng nhiều những sinh vật kỳ lạ, nhưng chúng không hề quan tâm cô.
Càng kỳ lạ hơn là không một chiếc điện thoại nào trong ngôi trường này hoạt động, và những lá thư viết tay của Seto thì bị vứt đầy trên sàn nhà. Đáng sợ hơn là cô bé còn chạm mặt một tên hề muốn làm bạn với Seto và phải đối diện với cái nhìn chằm chằm của hàng trăm con mắt trong thang máy. Nếu thành công thoát khỏi chúng, Seto sẽ đến một nơi đặt những chiếc điện thoại công cộng. Chị gái sẽ xuất hiện và cho Seto một đồng xu để gọi điện. Cảnh lúc này đột nhiên thay đổi. Trong quá khứ, người chị gái đã cho cô bé một đồng xu để gọi cho cha của cô với hy vọng Seto sẽ thân thiết với mình hơn. Nhưng đáng buồn thay, khi Seto gọi thì đầu dây bên kia không ai bắt máy. Cô bé chỉ có thể tự trò chuyện với chiếc điện thoại cho đến khi cha dượng và chị gái quay lại đón mình. Cuộc trò chuyện kết thúc và khung cảnh cũng quay về thực tại. Seto nhận được một nửa chiếc chìa khóa còn lại từ tên hề và quay về bên kia sông. Lúc này, người chị đã biến mất và cánh cổng vốn khép kín cũng được mở ra. Seto đi theo bóng người chị vào một căn nhà xa lạ, trông giống như một bệnh viện. Phải mất một lúc lâu, Seto mới rời khỏi căn phòng kỳ lạ kia và gặp chị mình trong một căn nhà kính. Người chị bảo rằng Seto chỉ cần hoàn thành nốt hình nộm trong phòng mỹ thuật là có thể rời khỏi nơi này. Đồng thời cũng động viên cô bé đừng quên mục đích khi đến đây. Để hoàn thành hình nộm cần có một nhúm giấy làm đầu, một cái đồng hồ làm tim và nước dỉ sét làm máu. Nhúm giấy được chôn dưới một ngôi mộ mà bạn cùng lớp của Seto bảo rằng đó là mộ của cô bé. Đồng hồ được moi từ trái tim của hình nhân treo cổ trong phòng chị gái cô, và nước dỉ sét được lấy từ nhà vệ sinh. Khi con búp bê được hoàn thành, nơi nó đứng sẽ trở thành một cái hố khổng lồ và câu chuyện sẽ chuyển sang nhiều hướng khác nhau nếu Seto nhảy xuống đó. Các kết thúc trong game. Trong Normal Ending, sau khi nhảy xuống, Seto sẽ thấy một Seto khác đang nói chuyện với cô. Nó bắt đầu chỉ trích rằng cô đã giết chị gái mình và mắng Seto lúc nào cũng chỉ biết trốn tránh trách nhiệm của bản thân. Lúc này, Seto sẽ phải đối diện với boss lớn của trò chơi. Sau khi đánh bại nó, Seto sẽ cảm thấy mình như đang rơi xuống vực thẳm. Khi tỉnh dậy, cô bé đang ngồi trên giường với đôi mắt đượm buồn, gương mặt hốc hác vì thiếu ngủ, và tự hỏi liệu mình phải sống tiếp như thế nào đây. True Ending sẽ xảy ra nếu Seto thu thập đủ 10 viên ngọc trai và đưa cho chị mình đang ngồi ở nhà kính. Chị gái của cô sẽ biến những viên ngọc trai ấy thành một chiếc vòng cổ và trao nó lại cho Seto. Những việc tiếp theo Seto phải làm cũng giống như trong Normal Ending. Tuy nhiên, sau khi boss bị đánh bại, Seto sẽ nhìn thấy một đứa bé đang ngồi khóc. Sau khi đeo chiếc vòng cổ vào cho cô bé ấy, khung cảnh đột nhiên tan biến và Seto tỉnh lại trên bàn học của mình với đôi mắt ngấn lệ. Bad Ending xảy ra nếu Seto đưa ngọc trai cho đầu heo. Nó sẽ vui mừng và bắt đầu miệt thị chị gái của Seto. Trong ending này, Seto không phải chiến đấu với con trùm. Một Seto khác cũng nói với cô rằng hãy quên tất cả mọi chuyện đi, vì đó không phải là lỗi của chúng ta. Cứ ngỡ đó là kết thúc tốt đẹp. Nhưng cuối trò chơi, Seto sẽ mang một chiếc đầu gấu trên đầu và khung cảnh kết thúc bằng hình ảnh chiếc đầu gấu đó nằm trên một vũng máu đỏ thẫm. Câu chuyện ẩn sau những giấc mơ. Câu chuyện trong Tied Up kể về cô bé Seto và gia đình không trọn vẹn của mình. Cha và mẹ của cô bé đã ly hôn từ khi cô còn nhỏ. Bằng chứng là khi Seto tìm thấy cặp nhẫn cưới trong phòng của mẹ, cô bé đã nói đây là cặp nhẫn cưới cũ của mẹ. Có vẻ bà vẫn chưa bán nó đi. Sau khi ly hôn, mẹ của Seto đã tái hôn với một người đàn ông khác. Ông ta có một đứa con gái riêng và đó chính là người chị cô gặp trong suốt trò chơi. Thông qua những chi tiết trong game, anh em có thể thấy cha dượng và chị gái của Seto đều là những con người bình thường và yêu thương cô. Chị gái của Seto vì muốn thân thiết với cô nhiều hơn nên còn cho cô mượn tiền để gọi điện thoại cho cha ruột. Nhưng đáng tiếc lúc đó Seto đang mãi đắm chìm trong nỗi đau mất mát gia đình nên hoàn toàn không cảm nhận được ý tốt của chị gái. Ngược lại, cô còn cảm thấy bản thân đang mắc nợ chị mình. Nhưng ngày qua ngày, hai chị em cuối cùng cũng thân thiết với nhau hơn. Bằng chứng là khi nói về những bức tranh treo trên tường, chị gái của Seto đã bảo đó là những hồi ức đẹp nhất thời thơ ấu của hai người. Tuy nhiên, mẹ của Seto lại là người phá hỏng thời gian hạnh phúc đó.
Dựa vào những vật nằm rải rác dưới tầng hầm như dây thừng, thắt lưng và thái độ sợ hãi của Seto khi ngửi thấy mùi nước hoa của mẹ, Motoi kết luận mẹ của Seto là một người phụ nữ bạo lực, thích kiểm soát và hành hạ con cái. Có lẽ đó cũng là lý do cha và mẹ của Seto ly hôn. Không chỉ đánh đập, bà ta còn nhốt con mình vào tủ nhiều giờ liền nếu đứa trẻ phạm lỗi hoặc không nghe lời. Chính điều đó đã khiến chị gái của cô bé không chịu được nên muốn bỏ đi. Từ những biểu hiện có sẵn của Seto, có khả năng cô bé đã bị trầm cảm nhẹ. Sau khi biết chị gái muốn bỏ đi vì không muốn mất chị, nên Seto đã chọn cách cực đoan là lấy chiếc vòng cổ quý giá nhất của chị mình để ép chị ở lại. Bà mẹ của Seto cũng góp công phá hỏng chiếc vòng ngọc trai đó. Trong cơn đau buồn tột độ, chị gái của Seto đã lựa chọn treo cổ tự tử chết trong phòng. Sau cái chết của chị gái, căn bệnh trầm cảm của Seto ngày một trở nặng. Những tin đồn về cô bé lan ra trong trường học khiến cô bé trở thành tâm điểm của việc bắt nạt. Mẹ của Seto thì không quan tâm đến vấn đề tâm lý của con, thậm chí còn cảm thấy tiêu tiền vào mấy thứ đó là chuyện vô bổ. Căn bệnh trầm cảm dày vò cộng với cảm giác tội lỗi khiến Seto không thể chợp mắt nếu không có thuốc ngủ. Trong Normal Ending, cô bé không thể vượt qua được mặc cảm và sẽ phải sống chung với chứng rối loạn mất ngủ mãi mãi. Còn ở True Ending, Seto cuối cùng cũng chịu đối mặt với tội lỗi mình gây ra. Cô đã có thể vượt qua mặc cảm của bản thân và tự giải thoát cho chính mình. Cuối cùng là Bad Ending, khi đó Seto sẽ tự lừa dối bản thân và phủ nhận tội lỗi ấy. Dĩ nhiên cái kết của việc đó sẽ chẳng tốt đẹp chút nào. Còn một nhân vật nữa mà chúng ta không nhắc đến chính là cha ruột của Seto sau khi ly hôn. Ông ta đã cắt đứt mọi liên lạc với con gái và vợ cũ. Thậm chí khi Seto gọi điện đến, ông ta còn chẳng buồn nghe máy. Dù xuất hiện không nhiều nhưng có thể thấy ông ta là một người đàn ông vô trách nhiệm. Và sự tồn tại của cô bé Seto chẳng là gì đối với ông ta cả. Các ẩn ý được cài cắm trong game. Điều làm nên sự hấp dẫn của Tied Up chính là cách diễn đạt cốt truyện xuyên suốt từ game. Nó không được phơi bày một cách rõ ràng, thay vào đó là những chi tiết nhỏ sẽ được cài cắm vào lối chơi để khi ghép từng mảnh lại, ta mới được một cốt truyện tương đối hoàn chỉnh. Đó cũng là lý do vì sao lần đầu trải nghiệm, người chơi sẽ khó nhận ra cốt truyện đang muốn truyền đạt điều gì. Và dưới đây là một vài tình tiết thú vị mà Mọt cảm thấy hay nhất trong suốt quá trình trải nghiệm từ game này. Đầu tiên là hình ảnh ẩn dụ của cha dượng và mẹ Seto. Trong trò chơi, đầu heo chính là hình ảnh ẩn dụ cho mẹ của Seto và tên hề là ẩn dụ của cha dượng cô bé. Bằng chứng cho điều đó là câu phía bên phải là mẹ, phía bên trái là cha mà chị gái của Seto đã nói với cô bé. Trong mắt Seto, hình ảnh người mẹ là một cái đầu heo tham lam, gớm ghiếc, chỉ biết đến bản thân và không ngừng đòi hỏi mọi thứ từ cô. Còn tại sao Mọt lại nói tên hề là cha dượng của Seto thì có lẽ do cảm giác khi nhìn thấy cô bé sợ hãi lúc tên hề tiến đến gần muốn làm bạn. Nó giống cảm giác hoang mang của một đứa trẻ khi phải tiếp nhận một người xa lạ. Nhưng cuối cùng, từ trên người tên hề ấy lại rơi ra chiếc chìa khóa. Nên có lẽ trong thâm tâm của Seto vốn đã chấp nhận người bố dượng này. Chi tiết ẩn ý thứ hai là sự tương đồng của giấc mơ và thực tế. Hình ảnh Seto phải đi thuyền mới đến được hòn đảo của người cha, ẩn dụ cho việc ông ta đang ở rất xa cô bé. Trong thực tế, chính người chị gái đã cho Seto một đồng xu để cô bé có thể gọi cho cha mình. Vậy nên trong mơ, Seto đã nhận tấm vé tàu từ người chị gái để sang bờ bên kia. Lúc bước vào hòn đảo, câu cô sẽ chẳng tìm được gì ở đây đâu mà cô gái đội chiếc đầu gấu nói với Seto tượng trưng cho việc Seto vốn biết rõ cha cô bé sẽ không nghe điện thoại. Thế nhưng cô bé vẫn cứ gọi với hy vọng ông sẽ nhấc máy dù chỉ một lần. Ngoài ra, hình ảnh những con quái vật trong hòn đảo ấy không hề để ý đến Seto, chứng tỏ cô bé hoàn toàn vô hình trong mắt người cha. Không một chiếc điện thoại nào hoạt động cũng tượng trưng cho việc dù Seto có gọi bao nhiêu lần thì cha cô cũng không bắt máy. Cuối cùng là hình ảnh ẩn dụ về chị gái. Trong giấc mơ của Seto, khi người chị xuất hiện trong hình dạng một con quỷ thì đó chính là nỗi sợ trong tiềm thức và cảm giác hối hận của Seto. Cô bé tự trách việc mình đã để mẹ làm hỏng chiếc vòng cổ ấy, cũng hối hận vì mình đã lấy vòng cổ. Vậy nên mới dẫn đến cái chết của chị. Trong thâm tâm Seto, cô nghĩ rằng chị gái chắc chắn sẽ rất hận cô. Vậy nên Seto mới mơ thấy chị gái trở thành quỷ, quay về đuổi giết mình. Nhưng thực ra chị gái của Seto quay lại để cứu cô bé, vì không muốn Seto phải tiếp tục dằn vặt chính bản thân mình. Bằng chứng là người chị hiền lành sẽ luôn đưa ra những chỉ dẫn hữu ích và nói lời động viên Seto khi cô bé gặp khó khăn. Ngoài những chi tiết trên, còn có rất nhiều những chi tiết khác, như
chỉ khi Seto uống thuốc ngủ, cô bé mới có thể chợp mắt và quay về ngôi nhà của mình. Hoặc như việc những hình nộm trong lớp học bắt nạt bằng cách bảo mộ cô bé ở vị trí nào đó. Đồng thời, Mọt nghĩ hình ảnh nhà máy mà Seto bước vào đầu tiên cũng tượng trưng cho việc cô bé đối diện với vấn đề tâm lý và tự mở lòng mình ra. Vì khi đó cô bé mới có thể tiếp nhận những điều khác và tự nhìn nhận sai lầm của mình. Có thể nói đối với Mọt thì Tied Up đã làm tốt việc kể chuyện cũng như truyền đạt nhiều tầng ý nghĩa sâu sắc vào một trò chơi có thời lượng khá ngắn so với những tựa game cùng thể loại khác, nhất là trong bối cảnh hiện nay. Thực ra thì cô bé Seto hay mỗi chúng ta đều muốn bước tiếp, bởi vì sâu thẳm trong tiềm thức ai cũng có khát khao hy vọng được sống, và thứ mà chúng ta cần chỉ là một chút động lực cùng sự quan tâm chân thành đến từ những người xung quanh. Seto có thể đã phạm một lỗi khó tha thứ vì sự ích kỷ của cô bé, nhưng chỉ cần cô bé chịu đối mặt với điều đó và nhận được sự động viên từ chị mình, cô vẫn có thể bước tiếp để tự chuộc lại lỗi lầm mà bản thân đã gây ra trong quá khứ. Giống như chị cô bé từng khuyên rằng quá khứ không thể thay đổi, nhưng tương lai thì có. Và đó là tóm tắt những suy nghĩ của Mọt về tựa game Tied Up. Anh em có những suy nghĩ nào khác hay không? Hãy để lại bình luận bên dưới cho Mọt biết nha. Đừng quên like và subscribe để không bỏ lỡ những video sắp tới của Mọt nha. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video tiếp theo.